Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, có nhiều người thắc mắc tại sao trên bản đồ vùng đất Alaska nằm tách rời với lục địa Mỹ mà vẫn gọi là lãnh thổ của Mỹ. Vào năm 1867, Nga đã bán vùng lãnh thổ Alaska cho Mỹ với giá 7,2 triệu đô la. Chỉ 50 năm sau, Mỹ đã thu lại lợi nhuận gấp 100 lần so với giá ban đầu. Vậy tại sao Nga lại chuyển nhượng một mảnh đất vàng như Alaska cho Mỹ? Sau sự kiện Nga sát nhập Crimea, trên trang web của Nhà Trắng đã xuất hiện một bản kiến nghị với hơn 35.000 chữ ký, đề nghị Nga sát nhập Alaska. Dù bản kiến nghị này sau đó đã bị hủy, nhưng nhiều người cho rằng Mỹ đã đánh cắp hoặc thuê vùng lãnh thổ Alaska từ Nga mà không hoàn trả lại. Mặc dù dư luận nghi ngờ, nhưng hợp đồng mua bán vùng đất này rất rõ ràng và cả hai bên đều có lý do hợp lý của mình. Vào thế kỷ thứ 19, Alaska, Nga là một trong những trung tâm thương mại quốc tế. Tại thủ phủ Novo-Arkhangelsk, ngày nay là Sitka, các nhà buôn mua bán nhiều hàng hóa như vải, trà từ Trung Quốc, thậm chí buôn cả băng tuyết tới miền Nam của nước Mỹ. Vì thời kỳ đó chưa có tủ lạnh, các nhà máy tàu thuyền được đóng tấp nập, các mỏ khai khoáng cũng bận rộn. Người ta đã biết đến một số lượng lớn các mỏ vàng trong vùng, và việc bán lại mảnh đất giàu tài nguyên này thực sự là điên rồ. Các lái buôn Nga tìm đến Alaska để săn tìm ngà móc, ngày đó đắt ngang với ngà voi, và da rái cá biển, thứ hàng hóa rất giá trị được thổ dân Alaska cung cấp. Hoạt động thương mại được xúc tiến bởi công ty Nga-Mỹ RAC, vốn kiểm soát toàn bộ các mỏ khai khoáng ở Alaska và được hưởng nhiều ưu đãi, độc quyền từ chính quyền Hoàng gia Nga. Hoàng gia không chỉ thu được những khoản thuế khổng lồ từ công ty mà còn sở hữu một phần lớn cổ phần của công ty RAC. Người nắm quyền hành chính ở Alaska là lái buôn tài năng Alexander Baranov. Ông đã cho xây dựng các trường học, nhà máy, dạy người bản địa trồng khoai tây, và Rubat Taga xây các xưởng tàu, pháo đài, cũng như mở rộng buôn bán rái cá biển. Dưới thời Baranov, RAC làm ăn cực kỳ phát đạt, lợi nhuận tăng trưởng hàng năm hơn 1.000%. Nhưng khi Baranov nghỉ hưu, người thay thế ông là đại úy Hegemeister đã thay thế một loạt nhân viên, đưa vào nhiều cổ đông mới thuộc giới quân sự. Đội ngũ mới nhanh chóng chiếm hữu các cơ sở của RAC, nhưng hành động của họ đã hủy hoại công ty này. Lãnh đạo RAC hạ giá thu mua ra rái cá biển xuống một nửa. Kết quả là trong vòng 20 năm sau đó, người Eskimo và Aleut bản địa đã bắn giết gần như hết sạch rái cá biển, làm cạn kiệt nguồn thu lợi nhuận nhất ở Alaska. Người bản địa đã dấy lên những cuộc nổi dậy. Sau đó người Nga nã đạn từ tàu chiến, hủy diệt các ngôi làng ven biển của họ. RAC bắt đầu tìm kiếm các nguồn lợi khác như buôn bán trà và băng tuyết. Nhưng việc làm ăn ngày càng khó khăn, ngay cả khi chính phủ trợ cấp thêm 200.000 rúp mỗi năm. Tình thế khó khăn. Cuộc chiến khốc liệt trên bán đảo Crimea giữa đế quốc Nga và các nước châu Âu trong thế kỷ thứ 19 từng cướp đi mạng sống của gần 600.000 người của cả hai bên chiến tuyến. Một trong những cuộc chiến tranh ác liệt nhất ở Crimea là cuộc xung đột giữa hai lực lượng hùng mạnh ở châu Âu, liên minh quân sự của đế quốc Pháp, đế quốc Anh, đế quốc Ottoman, tức Thổ Nhĩ Kỳ ngày nay, và vương quốc Sardinia, từng hợp sức để chống đế quốc Nga trong cuộc chiến khốc liệt kéo dài hơn 3 năm, bắt đầu từ tháng 10 năm 1853 và kết thúc vào tháng 2 năm 1856. Khi cuộc chiến tranh Crimea nổ ra, các nước Anh, Pháp, Thổ Nhĩ Kỳ đồng loạt chống lại Nga. Moscow không thể tiếp tục trợ cấp hay bảo vệ Alaska, khiến cho những tuyến đường biển đi qua đây dần bị tàu của các nước đồng minh kiểm soát. Ngay cả ngành khai thác vàng danh tiếng của Alaska cũng xuống dốc, và xuất hiện mối lo ngại quân Anh có thể phong tỏa Alaska, buộc người Nga phải tay trắng rời khỏi nơi này. Căng thẳng giữa Moscow và London gia tăng, trong khi mối quan hệ với các nhà chức trách Mỹ lại nồng ấm hơn bao giờ hết. Cả hai bên gần như cùng lúc nghĩ tới ý tưởng mua bán Alaska, vì thế thay mặt Nga Hoàng, phái viên Nga tại Washington, ông Baron Edward Dustock đã mở cuộc đàm phán với Ngoại trưởng Mỹ William Seward về thương vụ này. Trong khi các nhà cầm quyền đang thương lượng thì dư luận cả hai nước đều phản đối một thỏa thuận như vậy. Làm sao chúng ta có thể cho đi vùng đất mà ta đã đổ vào đó quá nhiều công sức thời gian để phát triển, mảnh đất nơi mà điện tín đã được đưa tới, nơi vàng đã được tìm ra. Các tờ báo Nga đặt câu hỏi, tại sao người Mỹ lại cần hộp băng này cùng với 50.000 người Eskimo hoang dã ăn sáng bằng uống dầu cá? Báo chí Mỹ cũng nêu vấn đề, ngay Quốc hội Mỹ cũng không chấp thuận vụ mua bán. Tuy vậy, ngày 30 tháng 3 năm 1867 tại Washington DC, cả hai bên đã ký thỏa thuận Nga bán cho Mỹ 1,5 triệu hecta đất tại Alaska với giá 7,2 triệu đô la, tức 4,74 đô la trên 1 km vuông, một khoản tiền mang tính tượng trưng. Ở thời điểm đó, một vùng đất bình thường ở Siberia với diện tích tương tự có thể có giá gấp 1.395 lần. Nhưng trong hoàn cảnh nguy kịch đó, Nga vẫn mạo hiểm chấp thuận thỏa thuận trên. Hiệp định về việc mua bán vùng Alaska thuộc Nga cho Mỹ được Ngoại trưởng Mỹ William Seward và Đại sứ Nga Edward Stock ký đêm 29 rạng ngày 30 tháng 3 năm 1867. Hiệp định gồm 7 điều, quy định giá bán là 7.200.000 đô la vàng,
trả bằng tiền mặt, thời hạn trả là 10 tháng sau khi văn bản hiệp định được phê chuẩn. Bá tước Steichen cho rằng việc tăng 2,2 triệu đô la so với mức giá định trước là công lao của ông ta và ông ta hoàn toàn có quyền được hưởng một phần trong số dôi ra đó. Thế nhưng Sa Hoàng Nga đã không chiều theo ý muốn của ngài đại sứ. Bá tước chỉ được thưởng huân chương cùng với 25.000 rúp bạc. Sau khi hiệp định được phê chuẩn, Bộ trưởng Ngoại giao Gorchakov đã chuyển giao công việc còn lại cho Bộ Tài chính. Theo đó, đại diện có thẩm quyền của bộ này phải đến Washington, trực tiếp nhận tiền mặt, đưa tiền lên tàu chiến Nga rồi đưa về Saint Petersburg nộp vào quốc khố. Thế nhưng bá tước Steichen đã tự mình đứng ra nhận tiền và thay vì nhận tiền vàng như đã thỏa thuận, ông ta đã đem về nước 7,2 triệu đô la. Số tiền này về giá trị chỉ tương đương 5,9 triệu đô la vàng. Và như vậy, sự vội vàng của đại sứ đã làm nước Nga thiệt hại 1,8 triệu đô la. Điều đáng ngạc nhiên là Nga không hề lên tiếng đòi phía Mỹ trả nốt số tiền còn lại, và thừa thế người Mỹ cũng im lặng luôn. Ngày 1 tháng 8 năm 1868, bá tước Steichen chuyển cho Bộ Ngân khố Mỹ lời xác nhận rằng đã nhận đủ số tiền, và tấm séc hiện còn lưu giữ tại Bộ Tài chính Mỹ. Có tên ông ta ở phần người nhận. Trong số 7,2 triệu đô la, Steichen chỉ nộp vào công quỹ 7 triệu 35 nghìn, còn 165 nghìn ông ta đút túi. Số phận tiếp theo của Steichen không được rõ ràng, cả ở Nga và cả ở nước ngoài, không hề có dấu vết của ngài cựu đại sứ. Bá tước Edward Steichen hoàn toàn biến mất như chưa từng tồn tại. Việc bàn giao chính thức Alaska cho Mỹ diễn ra ở Novo-Arkhangelsk. Lính Mỹ và Nga xếp hai hàng cạnh cột cờ. Cờ Nga bị dần hạ xuống, một phát súng Đại Bác vang lên đánh dấu sự kiện này. Sau đó, người Mỹ đã đổi tên Novo-Arkhangelsk thành Sitka. Hàng trăm người Nga không nhận quốc tịch Mỹ đã phải rời khỏi khu vực này bằng tàu buôn. Sau một thời gian ngắn, Mỹ đã khai thác vàng và kiếm được hàng trăm triệu đô la ở vùng đất Alaska băng giá. Giả sử Nga không vội bán Alaska cho Mỹ thì không biết chuyện gì sẽ xảy ra trong mối quan hệ giữa các cường quốc thời bấy giờ. Hơn một thế kỷ, sau thương vụ mua bán đầy lạ lùng và tranh cãi, hộp băng Alaska trở thành mảnh đất màu mỡ đem lại lợi nhuận khổng lồ cho Mỹ. Với diện tích 1,7 triệu km vuông, Alaska rộng gấp 2 lần bang Texas và là nơi chiếm gần một nửa lượng sông băng trên thế giới. Với khoảng 100.000 km đường bờ biển, Alaska sở hữu vùng biển rộng lớn và tạo ra nguồn lợi khổng lồ từ việc đánh bắt và khai thác thủy hải sản. Số liệu thống kê cho thấy tiểu bang này cung cấp phần lớn lượng cá hồi cho toàn nước Mỹ. Dân số ở mức 741.000 người vào năm 2016, Alaska hoàn toàn là vùng đất rộng lớn, hoang sơ và tràn đầy những món quà quý giá từ thiên nhiên. Nơi đây có Red Dog, mỏ kèm lớn nhất thế giới, mỏ đồng, những giếng dầu ẩn sâu dưới lớp băng quanh năm lạnh giá. Vừa qua, các công ty khai thác cho biết họ đã tìm thấy một mỏ dầu với trữ lượng lên tới 1,2 tỷ thùng. Trước đó nửa năm, hai hãng Kaelut Energy và Apollo Global Management tuyên bố đã tìm thấy mỏ dầu khổng lồ ở vùng biển thuộc vịnh Smith tại Alaska. Đây là mỏ dầu lớn nhất được tìm thấy trên lục địa Mỹ trong hơn 30 năm qua. Ngoài ra, nhờ khung cảnh hoang dã và thiên nhiên rộng lớn, Alaska đã trở thành nơi lý tưởng để các nhà leo núi hoặc những người ưa cảm giác mạnh tìm đến. Nỗi nhớ của người Nga. Những năm gần đây, người Nga cho rằng cha ông họ đã quá sai lầm khi bán Alaska cho Mỹ với cái giá quá rẻ mạt. Năm 2014, trong khi quan hệ Nga-Mỹ căng thẳng do vấn đề Crimea, một bản kiến nghị xuất hiện trên trang web của Nhà Trắng với tiêu đề Alaska hãy quay về với Nga. Những người ký tên bày tỏ mong muốn chính quyền Alaska tổ chức bỏ phiếu về vấn đề ly khai, bởi chính những nhà thám hiểm Nga đã khám phá ra vùng đất này. Thậm chí, Phó Thủ tướng Nga khi đó là ông Dmitry Rogozin đã khẳng định việc đòi lại Alaska là ý tưởng hoàn toàn nghiêm túc của nhiều người Nga. Tuy nhiên, Tổng thống Nga Vladimir Putin không nghĩ như vậy. Tháng 4 năm 2014, trả lời câu hỏi của một công dân Nga về việc sáp nhập Alaska, ông chủ điện Kremlin nói 70% lãnh thổ của đất nước chúng ta nằm ở Bắc bán cầu, thậm chí gần cực, ở Alaska quá lạnh, chúng ta không nên tiến về phía đó nữa. Người Nga dù tiếc nuối và hy vọng chuộc lại đứa con hoang từng bị bỏ rơi 150 năm trước, rất khó đạt được mong muốn của mình. Khác với Crimea hay Ukraine, Alaska không mang dấu ấn đậm đặc của nền văn hóa Nga. Đó có thể là những bảo tàng, những ngôi nhà cổ, những bức tượng lác đác giữa băng tuyết trắng xóa, vân vân còn lại. Người Mỹ cùng với nền văn hóa của họ đã bủa vây khắp nơi. Trên đảo Lawrence thuộc Alaska, một trong những nơi nghèo nhất của nước Mỹ, người ta có thể nhìn thấy lãnh thổ của Nga vào những ngày trời quang mây tạnh. Ở đây, giống mọi thị trấn khác, ở tiểu bang thứ 49 của Mỹ, tất cả những gì người dân quan tâm là cách chống chọi, thích nghi với thiên nhiên khắc nghiệt ở vùng gần cực và khai thác thủy hải sản để làm giàu. Năm 2017, trong bối cảnh tên lửa Triều Tiên có khả năng ập đến bất cứ lúc nào, họ vẫn không hề lo sợ, họ tin tưởng Lầu Năm Góc sẽ bảo vệ mình, như cách mà Mỹ đã và đang sở hữu vùng đất này trong hơn một thế kỷ qua. Các bạn thân mến, chúng tôi xin khép lại video tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin các bạn hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem được các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.